với cái tốc điểm này thì chúng ta có thể là bật tắt chiller từ một cái hệ thống BMS hay từ một cái công tắc hay là từ một cái gì đó, miễn là khi các bạn chập hai cái dây này lại đó thì đồng nghĩa việc là lệnh cho nó chạy. Còn nếu các bạn không chập dây này lại thì là nó ngắt, nó giống như là bật công tắc đèn vậy. Xin chào tất cả các bạn nhé. Thì hôm nay mình lại chia sẻ với các bạn về chiller. Thì cũng vẫn là cái dòng RTAC 170D U cao H. Đó là cái model của nó các bạn nhé. Thì nhìn bên ngoài đây thì nó như thế này. Đấy, tổng thể nó bao gồm rất nhiều cái chiller như này. Tuy nhiên thì đi sâu bên trong nhé. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu xem là bên trong nó có những cái điểm gì và các cái đấu nối của nó như nào. Đó thì đầu tiên phải nhắc đến đó chính là cái điểm để chúng ta đấu cái nguồn vào các bạn nhé. Thì đây chính là cái cầu của nó này. Đó thì cái cầu này thì thi thoảng chúng ta kiểm tra xem là có các cái vết nào đen, ví dụ như con này chẳng hạn, thì có thể là cái nguồn nó đang bị nóng. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy cái đầu dây bên dưới này nó có cái hiện tượng là hơi đen, thì cái này chúng ta cần phải kiểm tra lại. Đấy là cái chú ý nhá khi mà kiểm tra cái bên trong của cái chiller. Bởi vì là ở các cái điểm tiếp xúc này thì có thể là thời điểm ban đầu thì nó có thể là mới lắp thì nó chặt chẽ. Đó, nhưng mà sau một thời gian hoạt động thì có thể nhiệt độ nó sẽ làm cho cái nguồn này nó nóng lên và nó sẽ bị là có thể dẫn đến mô ve. Thì chúng ta phải kiểm tra lại các cái điểm như thế này. Khi kiểm tra thì các bạn chú ý là cắt nguồn đi, và từ đây thì nó có cái cáp vào. Đấy là ở cái khoang đầu tiên nhé, khoang bên phải. Đấy, tiếp đến thì là cái con này chính là cái con mà điện trở để nó nối vào cái công tắc tơ khi mà nó khởi động cái máy nén. Đó thì cái con này mà đứt thì nó cũng rất nguy hiểm trong quá trình khởi động các bạn nhé. Chúng ta cũng phải kiểm tra. Thực ra nó rất khó đứt nhưng mà nó cũng không gì là không thể các bạn ạ. Đối với kỹ thuật thì không gì là không thể. Hôm nay em đang chạy nhưng ngày mai em có thể lăn ra chết. Đó là những cái hiện tượng hết sức bình thường trong cái hệ thống kỹ thuật. Đấy, và đấy là cái thứ hai nhá. Thì ở cái khoang thứ hai đây, khoang thứ hai là cái khoang giữa. Khoang này thì như các bạn nhìn thấy thì đó chủ yếu là công tắc tơ. Đó, ở đây nó có hai con công tắc tơ này, là 3 con, và bên đây một con là 4. Đấy, thì cái quá trình khởi động thì mình đã có một cái video về khởi động máy nén đấy. Vì con này nó khởi động rất nhanh các bạn ạ, chỉ mấy giây thôi là nó đã khởi động xong rồi. Thì bên này cái khoang giữa này thì là công tắc tơ, và cái đầu ra của nó đây là 6 cái dây ra của máy nén. Đấy, còn đây là đầu vào cấp nguồn, lấy từ nguồn lưới từ bên cầu bên này. Đó, và khi khởi động thì nó sẽ có thêm cái con điện trở. Đó thì đấy là hai cái khoang động lực các bạn nhé. Thế còn mấy cái con T đấy, T 1 2 3 4 5 6 gì đấy, thì các cái con T này nó sẽ là đo dòng để mà giám sát cái quá trình khởi động cũng như là đo cái dòng hoạt động của máy nén. Đó thì các cái dây này thì nó sẽ lấy cái dòng cảm ứng từ các cái dây vào của máy nén, và khi máy nén nó chạy thì nó sẽ lấy cái dòng cảm ứng này để nó đưa về bên bo, và từ bo thì nó đưa về cái bộ gọi là vi xử lý để nó đo đếm dòng cũng như là đưa ra các cái quá trình lỗi hay là cho phép khởi động máy nén. Đấy thì là cái khoang thứ hai. Đấy, thì khoang này chúng ta không phải đấu nối gì cả vì nó sẵn như vậy rồi các bạn nhé. Đó, đến cái khoang thứ ba. Đó thì cái khoang thứ ba chính là cái khoang đây, khoang quan trọng nhất của một con chiller. Đó chính là cái khoang này. Khoang quan trọng trong điều khiển thôi, vì thực ra nói là quan trọng nhất thì nó không đúng, bởi vì tất cả các thiết bị ở trên này đều quan trọng. Thì thiếu thiết bị nào thì gần như là nó sẽ báo lỗi, trừ một số cái thiết bị mà nó gọi là kết nối rồi các thứ mất kết nối thì nó vẫn có thể chạy, tuy nhiên đấy thì nó không giám sát được thôi. Đấy thì bên này chính là cái hệ thống bo đây các bạn. Thì đây nó có các cái bo, trên các cái bo này nhá, thì nó đã đánh dấu là các cái U này. Đấy, các bạn nhìn thấy là U14 này,
Đấy, bên này là tụt xuống 16 17 này, rồi tụt xuống dưới thì nó U23 13. Nói chung các cái U này thì ở trên cái sơ đồ của nó thì nó có hết các cái U này tác dụng để làm cái gì. Thì ví dụ như là các cái bo trên này chẳng hạn, hai cái bo U16 17 này để nó làm cái tác dụng là đóng cho cái van tăng giảm tải đó, ví dụ thế. Hay là các cái bo đóng cho chở này, rồi đóng cho chở sấy này, rồi bo khởi động máy nén này, thì tất cả các bo nó thiết kế ở bên này. Thì đặc tính của thằng trên này thì nó làm các cái bo ấy là rời, không làm một cái bo tổng thể như một số các nhãn khác. Đấy, nó sẽ tách rời các cái module, từng cái module nhỏ. Đấy, khi mà thay thế thì nó rất là đơn giản. Và khi mà hỏng bất kỳ một cái bo nào, đây, hỏng bất kỳ các cái bo nào thì nó đều có thể là thay thế một cách dễ dàng. Đấy, thì nó sẽ có các cái bo này, nó sẽ được liên kết với nhau bằng 4 cái dây như thế này các bạn này. Đấy, bằng một cái dây 4 lõi như này, thì để nó làm cái truyền thông và cái cấp nguồn. Đấy, thứ nhất là phải cấp nguồn cho bo nó hoạt động là 2 dây, và cái thứ hai là phải có một cặp dây truyền thông để mà nó truyền thông giữa tất cả các cái bo với nhau, để mà cái con bo chủ, tức là chính là cái màn hình ấy của chúng ta đây, màn hình trên này, nó sẽ lấy được thông tin từ các cái bo này. Đấy, để nó đưa về cái màn hình, nó sẽ đọc được thông số này, rồi xuất tín hiệu ra để cho các cái bo chấp hành, nó xuất các cái lệnh để đưa ra, ví dụ như chạy máy nén, ví dụ như đóng điện trở, hay đóng mở cái van tăng tải giảm tải. Thì đấy là do cái thằng màn hình nó quyết định, nhưng nó sẽ đưa xuống các cái bo dưới để các cái bo dưới này nó xuất ra cái lệnh đóng. Thì ở trên cái màn hình là nó sẽ có phần mềm, rồi nó sẽ có truyền thông đến cái bo này các bạn nhé. Thì đây chính là cái dây màn hình này đó, dây màn hình. Thì khi mà màn hình nó nhận tín hiệu đấy thì nó được cài đặt ở trên đó, và nó chuyển tín hiệu xuống từng cái bo này theo các cái địa chỉ. Thì mỗi một cái bo này nó sẽ có một cái địa chỉ riêng, và khi mà cái bo nào nhận cái lệnh nào thì nó sẽ xuất ra đó. Thì đây là cái quá trình mà rất là phức tạp. Thì ở góc độ vận hành thì chúng ta chú ý đến cái gì? Thì thứ nhất đó chính là cái cặp này chính là cái cặp dây mà chúng ta đấu thêm vào. Thì nó là cái dây gì? Thì các bạn nhìn thấy ở đây này, dây đỏ này, dây xanh này, nó là một cái cặp tiếp điểm của cái thằng flow switch, tức là cái công tắc dòng chảy để chống mất nước. Và chiller muốn chạy thì phải có nước qua các bạn nhé, vì nước không qua thì rất nguy hiểm, nó có thể là đóng băng cái dàn lạnh đó. Cho nên chiller chạy thì nước phải qua, tức là ra cái này mất flow switch. Và khi các bạn vận hành mà thấy nó báo lỗi là nó báo cái lỗi là không có nước ấy, chiller water flow mà không có ấy, thì chúng ta kiểm tra lại cái cặp tiếp điểm này nhá. Thì có thể nó đứt ở giữa đường, hoặc là do cái thằng bên kia nó không xuất sang, thằng bơm nó không xuất sang đó. Và cái chú ý thứ hai mà trong quá trình vận hành thì chúng ta, đó chính là cái cặp đây các bạn nhìn đấy, cái cặp này là cái cặp U4 đó, một U4 nhá. Đó chính là cái tiếp điểm mà điều khiển từ xa. Có nghĩa là với cái tiếp điểm này thì chúng ta có thể là bật tắt chiller từ một cái hệ thống BMS, hay từ một cái công tắc, hay là từ một cái gì đó, miễn là khi các bạn chập hai cái dây này lại đó, thì đồng nghĩa việc là lệnh cho nó chạy. Còn nếu các bạn không chập dây này lại thì là nó ngắt, nó giống như là bật công tắc đèn vậy, thì để cho nó chạy. Thì cái này nó là cái từ xa các bạn nhé. Thì dây này là dây của tín hiệu hệ thống BMS, thì nó sẽ đưa một cái tín hiệu sang đây để đóng cái tiếp điểm này, và làm cho cái chiller nó bắt đầu chạy đó. Và một cái dây tiếp theo thì đây chính là con này. Thì con này nó là cái bo truyền thông các bạn nhé. Đây, bo đây, một U8 này, nó là bo truyền thông để kết nối với cái hệ thống BACnet ở trên cái bộ điều khiển BCU, Building Control Unit.
thì nó sẽ kết nối đến con này. Và cái con này ấy, thì nó sẽ đưa các cái tham số về, cũng như là nó lệnh cho các cái, nó ra một số các cái lệnh mà cái thằng chiller nó có thể đáp ứng, như là chạy rồi dừng rồi các thứ đấy, thì thằng này nó hoàn toàn có thể làm được các bạn nhé. Và set nhiệt độ này, rồi nhận tín hiệu từ đây về nhiệt độ bao nhiêu, rồi các cái thì tham số khác, thì đó chính là cái bo mà truyền thông điều khiển BMS. Đấy, với cái dòng này thì một số cái bo ở đây nó không có chứ không phải mình tháo ra các bạn nhé. Vì ban đầu nó đã không có rồi, có lẽ là nó để sử dụng cho một số cái model khác, bởi vì là các cái model mà gần giống nhau thì người ta sẽ sản xuất là nó tương đồng về cái cấu trúc không gian đấy. Khi mà có cái sự thay đổi modem thì người ta lắp thêm vào thôi. Đấy các bạn nhìn đấy, rất nhiều các cái u nó đã không hiện diện đó. Thì đấy là sơ bộ về trên cái chiller. Vậy thì khi mà kiểm tra trên những cái bo này thì chúng ta kiểm tra cái gì? Thì đầu tiên các bạn phải chú ý đến là cái nguồn này nhá. Đây là cái nguồn biến áp cách ly này. Cái biến áp này là cái biến áp chính cấp ra cái nguồn đấy là 100, tức là nguồn vào của nó thì là 380V đến 415V, thì nó tùy vào cái cầu. Và cái nguồn ra của nó thì nó có hai nguồn các bạn nhé. Thứ nhất là cái nguồn 110, đây các bạn biết đấy, X1 X2, nó là cái nguồn 110V đây, thì nó được tiếp điện bằng cái dây bên này là mát đấy. Và cái nguồn thứ hai đó chính là cái nguồn 24V là nguồn bên này. Đó, thì cái nguồn 110V đấy thì nó để đóng, tức là cấp nguồn cho các contactor này. Đấy, rồi các cái con kiểu là van điện tử đó, van mà tăng tải giảm tải đó. Và 24V thì nó cấp cho tất cả các bo điều khiển này các bạn nhé, là sử dụng điện 24V đó. Thì với cái nguồn 24V thì các cái bo điều khiển nó hoạt động là nó với cái điện áp thấp. Đấy, còn một số cái công tơ này, rồi công tơ điều khiển máy nén, công tơ điều khiển quạt đó. Thì trên này nó còn một cái khoang nữa đó, thì cái khoang này thì mình chưa mở ra được đấy các bạn. Đây, nó hơi khó mở vì mình không có đồ, không có cái lục. Nhưng mà trên này đấy, cái bo này này, trên cái đây có cái lục ở trên này nha các bạn nhé. Thì tháo trong này ra thì nó sẽ có một số cái cầu chì cho quạt và cho các cái cầu chì cấp nguồn cho quạt và cầu chì cấp nguồn cho điều khiển các bạn nhé. Thì nó sử dụng cái bộ cầu chì trên này, và trên đó thì thường nó sẽ có một cái bộ tài liệu đi kèm của chiller, thì các bạn có thể mở ra để xem cái đó. Thì còn dưới đây thì là các cái bo đấy. Thì như vậy là mình vừa giới thiệu đến các bạn cơ bản về các cái linh kiện ở trong con chiller. Về chi tiết từng cái u như thế này, u nào làm chức năng gì, thì mình xin phép là giới thiệu đến các bạn một cái video khác, bởi vì cái video nó tương đối dài rồi, để xem nhiều mỏi mắt thì nó cũng chán, mà nó cũng chả mang lại nhiều giá trị, cho nên là mình xin tạm dừng video ở đây. Hẹn gặp lại các bạn trong các video khác. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hay thì nhớ đăng ký kênh nha các bạn nhé.